nhìn đầu kia đi. 1, 2, 3. Đi sang trái. Dòng người vội vàng bước qua. Ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội, hình ảnh của những con sông bị ô nhiễm như thế này đã không còn xa lạ. Nước sông chỉ một màu đen kịt vì chứa đầy chất thải. Nó luôn bốc lên mùi hôi thối, đặc biệt là vào mùa hè. Rất nhiều người khi đi qua đây đã phải nín thở hoặc bịt mũi và cố gắng đi thật nhanh để không phải ngửi những mùi hôi thối như thế này nữa. Hà Nội đã có tốc độ phát triển kinh tế và mở rộng đô thị nhanh chóng trong những năm gần đây. Tuy nhiên, quy hoạch thành phố không phù hợp và quản lý nước thải cho các ngành công nghiệp và hộ gia đình đã gây ra nhiều vấn đề môi trường khác nhau, bao gồm ô nhiễm kim loại nặng của nước mặt và trầm tích trong sông và hồ. Sông Kim Ngưu là một trong những con sông ô nhiễm nặng nhất tại Hà Nội, được mệnh danh là tuyến sông chết, đến nỗi không một sinh vật nào có thể sống nổi. Sông Kim Ngưu là một phần của sông Tô Lịch. Con sông này nằm chảy dài hơn 3 km qua trục vành đai dẫn ra ô cửa phía nam của thủ đô, đi qua nhiều phường và quận lớn của Hà Nội như Ô Chợ Dừa, Kim Liên, Yên Sở. Con sông này từng cung cấp nước tưới cho giao thông kênh rạch và là nguồn cung cấp nước tưới cho đất nông nghiệp ngoại ô và nuôi cá. Nhưng hiện tại, nó chỉ đóng vai trò là một trong 4 tuyến sông thoát nước chính của khu vực Hà Nội. Có vai trò thoát nước rất lớn, lưu lượng thoát nước lên tới 50 mét khối trên giây. Bên cạnh đó, nó kết hợp điều hòa để giữ gìn cảnh quan chung cho thành phố Hà Nội. Đây là tình trạng hiện tại của sông Kim Ngưu. Dù đã được kè hai bên bờ và liên tục cải tạo, nạo vét, tuy nhiên ô nhiễm môi trường, đặc biệt là ô nhiễm nước và không khí vẫn là một vấn đề do nước thải của thành phố gây ra. Chất thải từ các khu dân cư xung quanh được đổ thẳng ra sông mà không qua xử lý. Những đoạn sông bị đóng cửa để tập kết rác lâu ngày không được dọn dẹp đã bị tắc nghẽn, tạo nên một thảm rác khổng lồ ở giữa sông Kim Ngưu. Dựa trên các cuộc điều tra năm 2020, các chỉ số ô nhiễm nước ở sông Kim Ngưu đã vượt quá tiêu chuẩn Việt Nam về chất lượng nước mặt, phạm vi nồng độ ammoniac lên đến 43,8 mg trên lít. Kết quả là dòng sông này luôn luôn bốc mùi hôi thối, khủng khiếp nhất ở khu vực mương Thanh Nhàn. Do con mương ngắn và hẹp nhưng lại có hàng trăm hố ga xả ra nước thải sinh hoạt của các hộ gia đình. Mương chưa được thoát hết, bốc mùi hôi thối và đen kịt. Đặc biệt, con mương này nằm ngay đối diện với bệnh viện Thanh Nhàn, nơi nước thải của bệnh viện được xả ra hàng ngày. Mức độ ô nhiễm hữu cơ ở đoạn mương này cao, giảm dần, sau đó tăng dần về phía hạ lưu. Mức ô nhiễm vi sinh của sông cũng được phát hiện là vượt giới hạn cho phép hàng nghìn lần. Đây cũng là nguyên nhân dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh cho dân cư xung quanh. Con sông ấy có cái tên đẹp là Châu Vàng. Giờ đây, Châu Vàng đang bị lở mồm long móng, chết dần chết mòn vì kiệt sức. Vì mỗi ngày phải tiếp nhận khoảng 25.000 mét khối chất thải chưa qua xử lý và rất nhiều các loại rác thải trôi nổi trên dòng sông, không biết là do ai cố tình hay là vô tình đổ xuống. Chỉ biết là nó đến từ các khu công nghiệp, bệnh viện, cửa hàng sản xuất, các khu phố thương mại và từ những ngõ phố hai bên bờ sông đổ ra. Nhìn con sông ngậm ngùi trong dòng nước đen đặc, bốc mùi, có người đặt cho nó cái tên mới là sông thối. Cái nơi đây á, là một cái dòng sông rộng, bên kia cũng kéo vó, bên này cũng kéo vó và đi thuyền nhỏ nhỏ, đẹp lắm. Chứ không phải như bây giờ là cứ ô tô là ù thế này đâu. Thế cho nên tôi vẫn mường tượng lại cái thủ đô Hà Nội. Nó đẹp lắm, nó có những dòng sông. Có vô số nguyên nhân dẫn đến ô nhiễm sông Kim Ngưu như đã kể ở trên. Phần lớn là do ý thức của các cá nhân và tập thể, những người sinh sống và làm việc, kinh doanh quanh khu vực ven sông. Nhưng cũng không thể phủ nhận các yếu tố tự nhiên là một trong những nguyên nhân, dù chỉ là yếu tố phụ như bụi bẩn và vi trùng từ các bãi rác trôi vào sông hồ mỗi khi trời mưa. Nhưng quan trọng nhất là việc quy hoạch và quản lý nguồn nước thải xả ra dòng sông này chưa được các cơ quan nhà nước thực sự quan tâm và xử lý một cách có hiệu quả, dẫn đến việc mọi người vẫn ngang nhiên xả rác xuống dòng sông. Trước tình trạng dòng sông ô nhiễm nghiêm trọng như thế này, việc sức khỏe của những người dân qua lại và đặc biệt là của những người dân sinh sống và làm việc tại các khu vực ven sông bị ảnh hưởng là điều không thể tránh khỏi. Con sông ô nhiễm dẫn đến hệ lụy là ô nhiễm không khí và làm mất cảnh quan đô thị. Các chất thải và độc hại từ sông ngấm vào đất và ảnh hưởng đến mạch nước ngầm. Thử hỏi còn có ai ở khu vực ven sông mà dám sử dụng giếng khoan nữa không? Rõ ràng là không. Cá không thể sống, cây cối xung quanh sông cũng chịu chung số phận và lá có màu đen kịt vì đất và nước nhiễm kim loại nặng. Về việc chăn nuôi và trồng trọt của người dân cũng bị ảnh hưởng đáng kể.
Thế còn về sức khỏe người dân? Theo thống kê, những người dân sống quanh khu vực này có nguy cơ cao mắc các bệnh như viêm da, tiêu hóa, tiêu chảy, nặng hơn thì bệnh thần kinh, bệnh tim mạch, bệnh thận do bị nhiễm amoni, nitrat và nitrit, sinh ra bệnh xanh da, thiếu máu, nguy cơ ung thư đang gia tăng đến báo động. Hơn nữa, bệnh tả, bại liệt và thương hàn có thể lây lan bởi các vi trùng nguy hại có trong nước ô nhiễm từ chất thải của người và động vật. Nếu như làm cái gì đó mà cho dòng sông nó thoáng, đẹp, sạch sẽ, mà làm cho dòng nước sạch thì dân nó được hưởng cái mát và cái sạch sẽ của sông. Cho đến nay, đã có rất nhiều giải pháp được đề xuất để giải quyết vấn đề ô nhiễm này, như thay thế toàn bộ hệ thống xử lý chất thải truyền thống bằng công nghệ cao để xử lý chất thải trước khi đổ ra sông. Cần có hệ thống thu gom rác thải sinh hoạt hoàn chỉnh từ các hộ gia đình, tách thành các đường ống nước thải riêng biệt và khuyến khích họ sử dụng các vật phẩm sinh học để làm sạch nước trước khi thải ra sông. Tổ chức các chiến dịch nâng cao ý thức và hành động của cộng đồng về việc bảo vệ các sông ngòi, kết hợp với việc đầu tư vào những dự án giúp cải thiện môi trường. Và quan trọng hơn hết là phải nâng cao công tác quản lý và xử phạt các tập thể và cá nhân vi phạm quy định về bảo vệ môi trường nói chung và sông Kim Ngưu nói riêng. Tuy đã có những đề xuất và giải pháp để cải thiện con sông này, nhưng thực tế cho thấy dường như các cơ quan quản lý của địa phương không thật sự quan tâm và cương quyết muốn giải quyết vấn đề này. Nhiều giải pháp cải thiện chỉ được ghi trên lý thuyết và các văn bản, chứ chưa hề được áp dụng vào thực tế. Thiếu các đơn vị xử lý môi trường sông hồ chất lượng, thiếu các nguồn kinh phí để xử lý cải thiện ô nhiễm. Người dân và nhất là các cơ sở kinh doanh chưa hợp tác thực hiện việc bảo vệ dòng sông do công tác quản lý của địa phương còn lỏng lẻo và kém hiệu quả, dẫn tới việc giải quyết ô nhiễm và nâng cao chất lượng nước của sông Kim Ngưu vẫn đang bị đình trệ nhiều năm nay và có rất nhiều thiếu sót. Không ai biết trong tương lai 5 năm, 10 năm hay 50 năm nữa thì con sông này sẽ ra sao và cuộc sống của người dân xung quanh sông sẽ như thế nào nếu nhà nước không tiếp tục kiên quyết hành động để nâng cao chất lượng nước của sông Kim Ngưu và các sông ngòi khác nói chung. Mỗi cá nhân, mỗi gia đình, mỗi tập thể đều là những mắt xích quan trọng trong tiến trình cải tạo chất lượng nước của sông Kim Ngưu để phục vụ cho chính bản thân những người sống quanh đó và cũng là để cho cảnh quan đô thị Hà Nội trở nên văn minh và sạch đẹp hơn. Chỉ cần đồng lòng, không gì là không thể. Hãy chung tay cứu lấy con sông này. Xin cảm ơn. Các cái sông Kim Ngưu hay sông Tô Lịch, đó là một cái không gian mở. Đó là một cái nơi mà để tạo nên một cái cảnh quan. Tất nhiên rằng của mình thì bây giờ các sông ấy trở thành cái kênh để chứa nước thải. Nhưng trong tương lai thì mình phải có những các cái công nghệ để mình xử lý các cái nước thải, để khi thải ra đấy nó là cái nước mà có thể như là các sông bình thường. Còn nếu mà chúng ta để lên đấy thì coi như Hà Nội chẳng còn sông nữa.